Rã băng cho thanh khoản bất động sản bằng cách nào? Tung hàng tồn kho ra bán với giá hợp lý, chiết khấu khủng và chính sách thanh toán linh hoạt, hỗ trợ lãi suất có thể giúp rã băng thanh khoản thị trường bất động sản. Hàng tồn kho đang là một trong những áp lực lớn nhất đối với doanh nghiệp bất động sản. Xuất phát từ tình trạng đóng băng thanh khoản, không bán được hàng, cùng nhiều dự án đang phải tạm dừng do vướng mắc liên quan đến pháp lý, điều chỉnh quy hoạch, giải phóng mặt bằng v.v. đã khiến lượng hàng tồn kho bất động sản tăng cao. Bài toán hàng tồn kho càng trở nên nan giải, tạo áp lực lớn lên các chủ đầu tư. Trong báo cáo mới đây, Bộ Xây dựng nhận định mặc dù có những tín hiệu tích cực về cơ chế chính sách, nhưng lượng tồn kho bất động sản trong quý 2 năm 2023 tiếp tục tăng so với cùng kỳ năm trước. Theo số liệu báo cáo chưa đầy đủ của các địa phương 17 trên 63 tỉnh, thành phố, lượng tồn kho bất động sản trong quý 2 là 16.688 căn, bao gồm chung cư, nhà ở riêng lẻ, đất nền. Còn trên báo cáo tài chính của các doanh nghiệp niêm yết, giá trị bất động sản tồn kho tại các dự án lại có sự khác biệt. Theo dữ liệu của WeChat, giá trị hàng tồn kho nửa đầu năm 2023 của hơn 60 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực bất động sản và khoảng hơn 425.000 tỷ đồng, tương đương 18 tỷ USD. Trong đó, 10 doanh nghiệp niêm yết có vốn hóa lớn, đó là Novaland, Vinhome, BKMX IDC, Nam Long, Đất Xanh, Khang Điền, Kinh Bắc, Phát Đạt, Discorp và An Gia chiếm gần 294.000 tỷ đồng. Các chuyên gia nhận định, tồn kho bất động sản vừa được xem là của để dành, nhưng cũng là một khối tài sản gắn liền rủi ro khi thị trường đang gặp khó. Đặc thù hàng tồn kho của mỗi đơn vị khác nhau, dẫn tới tính thanh khoản khác nhau. Đó là lý do khiến cho các doanh nghiệp đang có một cuộc chạy đua thúc đẩy thanh khoản với các chính sách bán hàng chưa từng có trong tiền lệ để nhanh chóng giải quyết vấn đề. Chẳng hạn ở khu vực phía Nam, một trong những sự kiện gây chú ý trên thị trường hồi đầu quý 3 là hơn 2.000 căn hộ trong tổng số 3.168 căn tại phân khu Glory Heights nằm trong khu đô thị Vinhome Grand Park, thành phố Thủ Đức đã được khách hàng đặt cọc chỉ trong 34 giờ với giá bán dao động từ 42 cho đến 80 triệu đồng một mét vuông. Một trong những lực đẩy chính khiến tỷ lệ hấp thụ dự án này vượt ngoài mong đợi đến từ chính sách thanh toán. Cụ thể, chủ đầu tư đưa ra 4 phương thức thanh toán cho từng đối tượng khách hàng, trong đó ưu đãi thanh toán và lãi suất lên tới 7 năm cho người mua, điều chưa từng diễn ra trên thị trường bất động sản từ trước tới nay. Tương tự, Nam Long Group áp dụng chính sách hỗ trợ lãi suất ở mức cao cho người mua nhà tại dự án căn hộ Akari City Bình Tân như đóng trước 30%, chia nhỏ thành 6 đợt thanh toán trong 16 tháng. Ngoài ra, chủ đầu tư còn hỗ trợ cho vay đến 65% giá trị căn hộ, ân hạn nợ gốc 2 năm, kết hợp với chính sách hỗ trợ lãi suất 8% một năm từ 18 cho đến 24 tháng. Theo ước tính, với căn hộ 2 phòng ngủ giá khoảng 3 tỷ đồng một căn, sau khi nhận nhà trong 18 tháng tiếp theo, người mua chỉ cần phải trả 3,8 triệu đồng trên một tháng. Như vậy thì cơ cấu giá để rã băng hàng tồn kho như thế nào? Việc các chủ đầu tư đưa ra chính sách đẩy hàng thông qua chiết khấu, tăng thêm ưu đãi như kéo giãn thời gian thanh toán, miễn phí quản lý, ưu đãi lãi suất v.v. là nỗ lực rất lớn. Song phần lớn các sản phẩm có chiết khấu khủng từ 40 đến 50% thuộc phân khúc trung và cao cấp với tầm giá 55 đến 80 triệu đồng một mét vuông thì cơ hội cho người mua ở thực không nhiều. Dữ liệu thống kê cho thấy nhu cầu tìm mua các căn hộ có giá trên dưới 40 triệu đồng một mét vuông đang rất cao. Tuy nhiên, căn hộ ở mức giá này rất hiếm. Hiện chỉ có một số dự án tại ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh còn duy trì mức giá này. Trong khi đó, phân khúc nhà phố biệt thự tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận vẫn đang trong giai đoạn đóng băng. Riêng với phân khúc căn hộ, nguồn cung mới trong tháng 7 ghi nhận tăng mạnh gấp 3 đến 4 lần so với tháng trước và tăng 53% so với cùng kỳ. Sức cầu thị trường cải thiện đáng kể so với tháng trước, song phần lớn lượng tiêu thụ chỉ tập trung tại một số dự án đại đô thị thuộc khu đông thành phố Thủ Đức được mở bán trong tháng. Mặt bằng giá bán sơ cấp lẫn thứ cấp không nhiều biến động. Thanh khoản thị trường thứ cấp vẫn tương đối trầm lắng. Các giao dịch tập trung ở những dự án đã bàn giao nhà, mức giá trên dưới 2,5 tỷ đồng trên một căn. Những tháng còn lại của năm 2023, kỳ vọng thị trường phục hồi vẫn còn mong manh. Điều này đòi hỏi các doanh nghiệp phải tự cứu lấy mình bằng cách tái cấu trúc sản phẩm và tái cấu trúc tài chính. Trong đó, muốn kích hoạt được dòng tiền từ người mua ở thực thì giá bất động sản cần giảm tiếp.
Đây phải là sự chủ động từ nhiều phía, mà quan trọng nhất là doanh nghiệp phải nhìn lại mình, cân đối lại từng dự án với cơ cấu giá phù hợp để giải phóng hàng tồn. Khảo sát về tâm lý người tiêu dùng cho thấy, bất chấp những khó khăn của thị trường, 70% hộ gia đình có thu nhập từ 40 cho đến 70 triệu đồng trên một tháng vẫn dự định mua thêm ít nhất một sản phẩm. Nhóm khách hàng có nhu cầu thực sự vẫn đang chờ đợi, nhưng cũng có những người muốn có nhà ở ngay đã bắt đầu tìm kiếm cơ hội mua. Nhu cầu thực là điểm sáng tháo gỡ khó khăn, nên các chủ đầu tư đều tái cơ cấu nợ, chính sách bán hàng, tập trung tất cả các hoạt động vào việc phục vụ nhu cầu này của khách hàng. Xin cảm ơn quý anh chị đã quan tâm lắng nghe và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.